Xin chào tất cả các bạn quay lại với Phương Kitchen. Phương đã hứa với các bạn là chia sẻ một cái video về gạo thập cẩm theo kiểu Hàn Quốc với nhiều loại đậu hạt. Nhưng mà vì cái lý do là mình vẫn chưa thu thập đủ cái thông tin và những cái phương pháp, những cái cách nấu hướng dẫn các bạn, cho nên Phương đã cần rất là nhiều thời gian để tìm hiểu thông tin. Hôm nay mình sẽ giới thiệu cho các bạn ba cái cách mình nấu cơm. Một là mình sẽ nấu bằng cái nồi nấu cơm Cuckoo của Hàn Quốc. Đây là một nồi áp suất điện nấu cơm Hàn Quốc rất là dẻo và ngon. Hai là mình sẽ nấu nồi cơm điện của Việt Nam. Và ba là mình sẽ dùng một cái nồi gang đáy dày bình thường. Thì mình đã làm rất là nhiều lần và nghiên cứu về cái lượng nước và cái lượng đậu sao cho nó chuẩn nhất, để mình có được cái hạt cơm dẻo và hạt đậu nó không bị sống, không bị sượng. Các bạn theo dõi nha. Thật ra là nhà của mình cũng rất là thường ăn cơm thập cẩm. Bình thường thì Phương đo lường bằng mắt không à. Hôm nay vì làm cái video clip này mình sẽ cân đo cho chính xác cái lượng đậu, lượng gạo và lượng nước cho các bạn làm theo. Hồi trước khi mà mình học y tá thì mình cũng có học một chút xíu kiến thức về dinh dưỡng. Nhưng mà những kiến thức đó cũng lâu lắm rồi, mình cũng phải tìm hiểu lại thông tin trên mạng rất là nhiều để mình có thể hướng dẫn cho các bạn xem trong cái video clip này. Bình thường mình sẽ nấu hai cái lon gạo này, tổng cộng là 300g. Tuy mình biết rằng trong các loại gạo thì gạo trắng là loại gạo ít chất dinh dưỡng nhất, nhưng mà mình vẫn giữ lại một khắc. Tại vì nếu mà không có thì thật sự là rất là khó ăn. Người Việt mình có văn hóa là ăn gạo trắng từ bao nhiêu đời rồi, bao nhiêu thời nay rồi. Bây giờ mà bất thình lình bỏ gạo trắng thì mình nghĩ là không ai có thể đu theo trong thời gian dài được. Mình sẽ dùng 150g gạo trắng. Thay cho một khóc gạo trắng nữa thì mình sẽ sử dụng là gạo lứt và gạo nếp than hoặc là gạo nếp cẩm. Các bạn cứ đo như thế nào làm sao cho đủ 150g. Ở đây Phương dùng là 100g gạo lứt và 50g gạo nếp cẩm. Nếp cẩm và nếp than nó khác nhau nha các bạn. Nếp cẩm nó sẽ ra cái màu hơi tím tím, còn nếp than thì nó có cái màu đen huyền, đen bóng gì luôn nè. Nhưng mà theo mình tìm hiểu thì nếp cẩm nó có độ dinh dưỡng cao hơn và cũng mắc hơn nữa. Những người lớn tuổi bị bệnh tim mạch hay là tiểu đường thì nên bỏ hẳn gạo trắng mà chỉ dùng gạo lứt và gạo nếp cẩm. Nhưng mà thật sự là những người lớn tuổi thì răng cỏ cũng không có còn tốt nữa, mà gạo lứt thì thực sự là cũng hơi cứng và khó ăn hơn là gạo thường. Cho nên là mình nghĩ cái phương pháp là mình trộn như vậy nó dễ hơn. Rồi bây giờ mình sẽ đi vo gạo. Cái khâu vo gạo này thì mình không có cần phải nói nhiều ha, mình chỉ vo cho sạch và mình phải ngâm trước nửa tiếng trước khi mình nấu cơm. Mình nghĩ là người Việt không có thói quen này, nhưng mà người Hàn Quốc là thường vo gạo xong và để ngâm ít nhất khoảng 15 phút thì khi nấu cái hạt gạo nó sẽ rất là dẻo. Tiếp theo Phương sẽ nói về cái phần các loại hạt và các loại đậu mình cho vào gạo. Ở đây Phương có saripte là một dạng đậu đen. Nếu mà không có, các bạn có thể dùng đậu đen của người Việt. Tiếp theo mình có nữa là đậu đỏ. Đậu đỏ này các bạn vô các chợ mà bán mấy cái đồ organic, nó cũng có bán rất là nhiều, hoặc là chợ châu Á cũng có bán. Còn đây là đậu gà. Đậu gà thì Phương thấy là dạo này cũng khá là quen thuộc với lại trong ẩm thực Việt. Đậu gà nổi tiếng với cái độ dinh dưỡng của nó, có khả năng oxy hóa mạnh rất là cao, chống ung thư, tốt cho tim mạch, giảm cholesterol. Rất là tốt, các bạn có thể tìm hiểu thêm trên mạng. Lúc này thì người Việt mình dùng đậu gà trong các món như là gà nấu đậu, bò hầm. Có cả món tàu hũ mà làm từ đậu gà cũng rất là bổ dưỡng nữa. Ở đây là hạt ý dĩ, còn gọi là hạt bo bo, các bạn hãy ăn trong sâm bổ lượng nữa nè. Đây là quinoa, tiếng Đức gọi là quinoa, hình như tiếng Anh cũng gọi là như vậy. Còn tiếng Việt gọi là hạt diêm mạch. Hạt diêm mạch thì nó có nhiều màu, màu vàng, màu đen, màu đỏ. Nhưng mà hình như là mấy cái màu mà nó đậm hơn thì nó có giàu chất dinh dưỡng nhiều hơn là cái màu vàng. Bạn nào mà ở nước ngoài thì Phương nghĩ không xa lạ gì với cái món này. Người Tây, người Đức ở bên đây họ hay dùng để làm ăn chung với lại salad hoặc là thay thế cho cơm, vì nó có độ dinh dưỡng rất là cao, mà so với gạo thì nó rất là ít calo. Còn một món đậu nữa là đậu lăng. Đậu lăng thì có nhiều hình dạng, có dạng màu nâu, rồi có màu xanh lá cây và màu cam.
Đây là loại đậu rất là nhiều dinh dưỡng, bắt nguồn từ khu vực Trung Đông. Từ trước thời Hy Lạp cổ đại đó các bạn, mà được trồng và canh tác sớm nhất. Đây cũng là cái món đậu lăng hầm mà nếu các bạn biết Kinh Thánh là cái ông Jacob anh đã mua quyền thừa kế của ông Esau bằng một đĩa đậu hầm này, là cái đậu này nè. Chỗ mình ở thì tìm kiếm được những cái loại mà người ta mix sẵn như vậy nè, coi như trong một cái túi là có đủ loại tất cả các loại đậu trong đây. Vào mùa đông thì đang có mùa hạt dẻ, người Hàn Quốc thường hay cho hạt dẻ vào trong món cơm, độn vào ăn cũng rất là ngon và ngọt. Các bạn có thể thay thế bằng khoai lang. Tất cả các loại hạt, các loại đậu này mình phải ngâm nước qua đêm cho nó thật là mềm. Các bạn có thể ngâm riêng cho cái màu của nó không bị lẫn vào nhau. Đặc biệt là cái đậu đen nó ra cái màu đen. Còn không thôi các bạn cứ ngâm chung và mình sẽ để đông đá. Sau khi ngâm nở thì mình sẽ để đông đá. Để khi cần mình chỉ cần múc ra một phần mình muốn ăn thôi, chứ không phải là đến lúc mình nấu cơm mình mới đi ngâm đậu nha các bạn. Trong các nguyên liệu này thì chỉ có hạt diêm mạch là cái hạt quinoa nè. Cái này là mình không cần phải ngâm, cái này mình chỉ rửa và cho thẳng vào nước nấu thôi. Còn một nguyên liệu Phương quên giới thiệu cái màu xanh lá cây này là đậu nành long Nhật Bản. Đây cũng là một loại đậu rất là tốt cho sức khỏe. Các bạn có thể ngâm chung mà cũng có thể làm như mình là mình ngâm riêng mỗi thứ và mình cho vào hộp hoặc là một cái túi Ziploc riêng mỗi thứ, và khi nấu mình muốn cho cái nào nhiều thì mình cho. Không nhất thiết các bạn mỗi lần nấu phải cho tất cả các loại hạt, mình có thể mỗi ngày thay thế, một ngày thì mình dùng đậu đen, còn có hôm thì mình dùng đậu đỏ, không nhất thiết là mình sẽ dùng hết. Và ở đây mình quên nói nữa là mình có thể dùng hạt sen nữa nha, hạt sen mình cũng ngâm nở và để đông đá được. Bây giờ thì Phương mới nói về phân lượng các loại đậu này thì mình dùng phân nửa cái lượng gạo, tức là hồi nãy mình dùng là 300g gạo khô nha, lúc đó là gạo mình chưa có ngâm nở. Nhưng mà cái phân lượng đậu mình cho vào đây thì mình sẽ dùng 150g. Mình không cần biết các bạn dùng đậu gì, nhưng mà mình chỉ cần là 150g các loại đậu đã ngâm nở nha. Ở đây là mình cho mọi thứ một ít. Hạt dẻ mình cũng tính vô đây luôn. Rồi đậu gà, đậu đỏ. Trong cái thời gian mình ngâm gạo thì mình cũng lấy các loại đậu này từ trong tủ lạnh đông đá ra, mình cũng ngâm vào đây cũng là nửa tiếng. Mặc dù mình có ngâm rồi nhưng mà để đông đá lấy ra thì mình vẫn phải rửa lại và cũng ngâm chung thời gian với gạo là nửa tiếng nha. Tỷ lệ gạo và đậu hôm nay Phương hướng dẫn là 7-3, có nghĩa là 7 phần gạo và 3 phần đậu. Còn bạn nào mà không thích ăn đậu thì có thể tăng lên 8-2. Còn bạn nào mà thích ăn đậu thì có thể 5-5. Nhưng mà mình nói là 5-5 thì hơi khó ăn nha, tại vì đậu nhiều thì cái gạo mình sẽ hơi khô, mặc dù là tốt cho sức khỏe hơn nếu mà mình ăn nhiều đậu hơn. Phương sẽ cho cái phần gạo và phần đậu này vào nồi cơm điện. Phần gạo mình cho vào trước, phần đậu thì mình rải lên trên bề mặt, để khi mà cơm chín thì mình sẽ múc và không có bị nát. Cái đậu của mình nhìn nó vẫn ngon mà nó sẽ không chìm đi đâu mất tiêu, và nó cũng không có bị nhuộm cái màu đen thui nữa. Lượng nước trong cái phương pháp nấu đầu tiên Phương hướng dẫn ở đây là nấu bằng nồi cơm điện áp suất Hàn Quốc hiệu Cuckoo. Cái nồi này thì mình không cần nhiều nước. Hồi nãy mình đo cái lượng gạo xong xuôi rồi nhưng mà mình không có quay, mình không nhớ. Nhưng mà cái lượng nước mình cho vào đây là nó sẽ ít hơn khoảng chừng 10% cái lượng gạo. Thí dụ như là tổng cái lượng gạo đậu này là 500g thì mình sẽ cần là 450g nước. Một cái điều nữa là mình cho vào gạo thì cái này là không cần thiết, các bạn có thể làm nhưng mà không nhất thiết nha. Mình cho 1 muỗng cà phê dầu ăn, tại vì trong các loại đậu hạt này đó có những cái loại mà vitamin, khoáng chất bảo hòa tan trong dầu, cho nên là nó cần dầu để nó hấp thụ được những cái khoáng chất và vitamin vào cơ thể của chúng ta. Loại dầu mình cần sử dụng hay là nên sử dụng là dầu dừa, dầu ô liu. Ở đây thì Phương dùng dầu quả ốc chó. Nồi này cũng có cái chương trình nấu cơm thập cẩm, tiếng Hàn Quốc gọi là chập cục. Mình sẽ chọn cái chế độ này và mình thấy là cái nồi này sẽ tự cân đo trọng lượng nước và gạo và tính thời gian. Với cái phân lượng này thì cái nồi này nó cần khoảng 40 phút từ lúc mình bấm nút đến lúc mà mình có thể ăn được đó các bạn, cũng khá lâu ha. Đây là phân lượng nước mà Phương thấy là chuẩn để cho các loại hạt nó cũng vừa chín luôn chứ nó không có bị sống.
Mình nói trước là người Hàn Quốc ăn gạo mềm hơn người Việt Nam nha. Người Việt Nam ăn là hồi xưa Phương nấu cơm á, là ông xã lúc nào cũng nói sao em nấu cơm gì mà khô queo. Người Hàn thì nấu gạo dẻo và ướt át hơn là người Việt. Các bạn xới cơm cũng cẩn thận để đừng có để những cái hạt đậu này nó nát thì cũng tiếc. Rồi cái cách thứ hai mà Phương muốn hướng dẫn là nấu bằng nồi cơm điện mà nhà người Việt nào cũng có. Phương phải chạy sang nhà cô bạn thân để mượn nồi cơm nhà cổ để Phương thử nghiệm lại các bạn. Mình cũng làm các bước như là mình vo gạo, rồi các loại đậu trong tủ đông thì mình cũng lấy ra, mình cũng ngâm chung trong vòng nửa tiếng hai cái loại này. Sau đó mình sẽ cho vào nồi và mình sẽ cân tổng cộng là bao nhiêu gram và mình sẽ cho chính xác cái lượng nước y như vậy vào đây. Ở đây mình cân được 540 gram thì mình sẽ cho 540 gram nước. Nồi này có chế độ nấu cơm thập cẩm nhưng mà nó để là nấu tới 55 phút lận. Thời gian nấu là Phương thấy khoảng chừng 15 phút lâu hơn cái thời gian Phương nấu bằng nồi cơm điện Hàn Quốc, nhưng mà thành phẩm thì Phương thấy ăn vẫn ngon, vẫn y như vậy thôi. Các loại hạt và loại đậu rất là mềm, không có bị sượng hay là bị sống. Cái cách thứ ba mà Phương thử nghiệm là nấu bằng nồi gang đáy dày. Ở đây mình mua cái nồi này để hướng dẫn cho các bạn nấu, chứ mình bình thường là cái nồi cơm điện. Cái nồi này khá là mắc tiền nhưng mà chất lượng thì rất là tốt luôn, mình thấy là nấu nhanh nhất nữa. Rất là ngạc nhiên ha. Thì mình thấy là mình cũng cho cái lượng nước bằng cái lượng gạo luôn. Nhưng mà cái cách nấu thì hơi khác chút xíu. Có nghĩa là mình sẽ mở lửa lớn, đậy nắp lại và mình sẽ đứng để mình canh nha. Khoảng trong vòng 5 đến 7 phút để các bạn thấy nó sôi ụt ụt lên, mình sẽ mở nắp ra, hí hơi khoảng chừng vài giây. Mình hạ lửa xuống còn số 1,5. Cái lò nhà mình là bếp điện, mình sẽ hạ xuống còn 1,5 đến 2 thôi. Và sau đó mình sẽ nấu tiếp trong thời gian là 15 phút. Sau 15 phút nấu tốc độ 1,5 hoặc là 1 thì mình sẽ tắt lửa và mình để yên như vậy trong vòng tiếp tục là 10 phút. Sau 10 phút thì mình mới kéo cái nồi ra cái chỗ khác, này là bếp điện nha các bạn. Nấu bếp ga thì có thể là thời gian phải khác nữa đó. Trong quá trình nấu bằng cái nồi này các bạn không được mở nắp, mình chỉ mở nắp nãy giờ là chỉ có một lần lúc mà nó sôi thôi. Còn mình đậy nắp cho tới lúc chín luôn. Bây giờ thì mình mới mở nắp và mình múc cơm ra chén này. Sau khi thử nghiệm 3 cách thì Phương thấy rằng cái lượng nước bằng với lại cái lượng gạo sau khi mà mình ngâm mà mình đo. Thì các bạn cứ mà như vậy mà áp dụng thôi, sau đó mình sẽ điều chỉnh lượng nước theo khẩu vị của gia đình của mình. Các bạn biết không, các loại hạt và các loại đậu mình cho vào đây là có giá trị dinh dưỡng rất là cao. Đây là giống như là một cái nguồn cung cấp chất đạm thực vật mà dành cho những người mà ăn chay gì đó. Rất là nhiều canxi. Những cái em nhỏ thì ăn những cái loại cơm này thì rất tốt cho xương. Những người lớn tuổi nữa, hoặc là những người mà mẹ bầu đang có thai hoặc là mới sanh con cũng vậy nữa. Và đặc biệt là tất cả các loại hạt này tốt cho hệ tiêu hóa, ổn định đường huyết cho những người bị tiểu đường. Còn những người mà bị về tim mạch thì cái sự lưu thông máu, tuần hoàn máu nó tốt hơn. Còn một điều mà Phương muốn nói ở đây, các bạn nghe thì có thể nói là nó hơi kỳ lạ, nhưng mà đây là đã có khoa học chứng minh. Các bạn có thể kiếm trên mạng về nhiều hơn về thông tin. Thì cái cơm là tinh bột, mình sẽ ngăn chặn cái sự chuyển hóa tinh bột sang dạng đường hấp thụ vào máu bằng cách là khi mà cơm nó chín, nó còn nóng, hơi nguội chút xíu rồi mình sẽ cho những cái phần cơm này vào một cái chén, những cái phần thố, sau đó mình đậy đông đá. Cái quá trình đông đá sẽ làm chậm cái quá trình mà chuyển hóa tinh bột sang đường, thì sẽ rất là tốt cho những người bị tiểu đường hoặc là những người muốn ăn kiêng, tại vì các bạn không muốn hấp thụ nhiều tinh bột vào cơ thể, đúng không? Buổi trưa khi mà thường chỉ có một mình mà từ nhỏ đi học á, thì mình hay lấy những cái phần cơm đông đá này ra, cho vào lò vi sóng, làm nóng khoảng chừng 2,5 phút, thì các bạn sẽ có được những cái chén cơm nóng hổi, dẻo, ngon, thơm như là mới nấu ra vậy đó. Và cái chất lượng dinh dưỡng trong cơm hoàn toàn không bị mất đi so với mà cái việc các bạn để cơm trữ trong ngăn mát tủ lạnh. Thực ra là chưa có một cái chứng minh nào chính xác là cho thấy nếu bạn ăn cơm thập cẩm thì sẽ giảm cân. Nhưng mà cái hoàn toàn chính xác đó là khi mà mình chỉ ăn nửa chén cơm thôi, các bạn sẽ thấy là mình no. Khi Phương ăn cơm gạo trắng, mình ăn 2 chén vẫn chưa thấy no, mình lùa rất là nhanh luôn.
Nhưng mà ăn cơm thập cẩm mặc dù nửa chén, 2/3 chén, nhưng mà mình nhai rất là kỹ, cảm giác ăn nó no lâu, giống như là mình nạp vào trong người rất là đủ chất dinh dưỡng và mình không có cảm giác như là thèm ăn thêm cái gì nữa. Ở nhà một mình thì Phương chiên thêm miếng trứng. Ở đây mình có lòng trắng trứng thôi à, tại vì lòng đỏ hình như là làm bóng hay sao đó. Ăn thêm vài lát rong biển, vài củ tỏi ngâm nước tương, vài lát kim chi, chút xíu rau luộc. Như vậy là bữa cơm của mình đã rất là đủ chất rồi. Phương hy vọng rằng sau cái video này các bạn có được những thông tin hữu ích trong cái việc mà mình có thể là thay đổi chút xíu về tư duy về cái việc ăn cơm gạo trắng và cơm thập cẩm. Vì đó cũng là việc mình cần làm để chăm sóc cho sức khỏe về lâu dài. Sức khỏe mình không có thể một sớm một chiều mà có được. Nó còn phụ thuộc vào dinh dưỡng, cách sống, lối sống của mình nữa. Cơm thập cẩm thì có những món mình không có hợp với là cơm thập cẩm, ví dụ như canh chua nè. Phương cảm ơn các bạn bỏ thời gian ra theo dõi. Hẹn gặp lại các bạn trong video clip tiếp theo. Khi có thắc mắc gì xin cứ để lại bình luận cho mình nhé.